HTV Việt Nam tự hào giới thiệu máy đẩy Carrier, được thiết kế, chế tạo và lắp ráp hoàn toàn theo yêu cầu của khách hàng. Với khả năng tự động hóa và lập trình thời gian đẩy linh hoạt, máy đẩy Carrier đảm bảo sản phẩm được xử lý an toàn và chính xác. Đây là giải pháp tối ưu giúp nâng cao hiệu suất và tính ổn định trong quy trình sản xuất, đáp ứng các tiêu chuẩn chất lượng cao. HTV Việt Nam đồng hành cùng bạn trên con đường phát triển công nghệ tự động hóa. Liên hệ ngay hotline 0248 5883 625.